không? Nhưng mà anh có thích con gái không? Có như vậy. Thích không? Thích gái thấy thì thích. Anh thích phụ nữ dạng như thế nào? Em thích gái mà nhìn ăn mặc gọn gàng thôi anh. Tính tình thì hiền. Ủa gì dễ quá, sao đó giờ chưa gặp hả? Trời ơi. Có rồi nhưng mà dạng như cũng có thương thầm nữa anh. Thương thầm Thương hả? thầm không nói. Thương thầm bao nhiêu người rồi? Ít là 1-2 người anh ơi. Trời ơi, đàn ông mà nhát gái vậy rồi làm sao 41 tuổi mà chưa có mối tình nào dắt dai là chết rồi. Vậy nghe bên kia ảnh nói anh đó giờ anh chưa hung luôn đó. Chị thấy sao? Không ổn. Không ổn. Tường xin chào chị ạ. Chị tự giới thiệu chị bao nhiêu tuổi và chị tên gì, chị đang làm việc ở đâu? Mình tên là Hân, 42 tuổi. 42 tuổi. Làm gì giữa 42 gì đâu la như vậy? Đây Không là 45, phải, ta có điều ta ngạc nhiên rồi từ từ gì rồi đâu ngạc nhiên. Bây giờ nè, coi chàng trai bên đây xuất hiện coi 4 mấy nè. Xin mời chàng trai. Chào anh. Giới thiệu em là Quyền Linh, 45 tuổi. Anh tên gì? Anh là Lê Văn Trương, năm nay 41. Lê Khoa Trương. Lê Văn Trương. Lê Văn Trương. Đang làm nghề gì? Em hiện giờ đang là lắp ráp mấy cái thiết bị như mấy cái bồn tắm, mấy cái bình nước nóng rồi cho mấy khách sạn đồ người ta xây mới đó anh. Anh làm nghề đó bao nhiêu năm rồi? Em làm đó cũng 3-4 năm rồi. 41, bên đây 42. Nhất gái lớn 2, nhì trai lớn 1. Bạn này nhỏ hơn 1. Nhậu kìa. Ôi chị Hương ơi, 42 tuổi thật luôn á hả? Ồ, sao chị trẻ dữ vậy? Trẻ không? Trẻ, bởi vậy hồi nãy nói giới thiệu 42 em mới ngạc nhiên, em mới hỏi lại chứ không phải tự nhiên mà người ta gần cái 42 có Chắc ý. thường có 25 mà nhìn như 65 rồi. Chị Hương ơi, vậy hồi nãy chị chưa có giới thiệu là hiện giờ mình đang làm việc ở đâu hả chị? Bán tại nhà. Muốn bán tại nhà. Dạ. Vậy từ trước đến giờ chị đã có người yêu chưa? Có nhưng mà lâu lắm rồi. Lâu lắm rồi hả Lúc chị? Trẻ. Bây giờ chị cũng trẻ vậy. Vậy là mình chia tay mối tình đó tới bây giờ là bao lâu rồi chị? Chắc 10 mấy năm á. 10 mấy năm? Ủa vậy là trong 10 mấy năm qua thì không có mối tình nào hết sao? Có quen bạn thôi chứ không có quen thân thiết. Ồ, tại vì sao vậy? Thấy không muốn quen nữa. Tại sao lại không muốn quen? Chắc là có lẽ là mất cái niềm tin vào tình yêu đúng không chị? Dạ. Chị không tin đàn ông nữa hả? Không tin vào Tại mối sao? tình đầu thôi. Chứ đàn ông giờ ai cũng tin hết trơn. Anh Trương, sao anh buồn quá vậy? Anh đang suy nghĩ điều gì? Tại nghe bên kia nói. Nghe nói Đang lắng nghe anh. anh nghe thấy bên kia là mất niềm tin vào đàn ông rồi. Anh thấy sao? Chắc là tại gặp cái cú sốc gì xong rồi người ta không biết tin chứ anh. Đó là sao? 10 mấy năm qua anh được mấy mối tình rồi? Em nói chung là trước giờ chưa có bạn gái luôn. Cái gì? Chưa có quen ai luôn anh. Cái này là ta nói còn zin nè. Anh nói thiệt hay nói giỡn hả Thiệt anh? không anh? Không, cũng có nhưng mà cũng 10 mấy năm rồi. Mà lúc trước quen cái dạng thời đó quen đi học rồi quen cho biết vậy thôi chứ không phải là bồ bịch. Quen cho biết vậy đó hả? Anh hỏi thiệt là mối tình đầu nó hung chưa? Chưa anh ơi. Chưa luôn. Thấy gì ta? 41 tuổi mà chưa hôn. Chưa có mối tình nào hết đó chị ơi. Chưa có tình nào hết. Anh gặp phụ nữ đứng kế bên anh có hồi hộp run rẩy hay là lo lắng hay không? Có không có hồi hộp cũng rẫy nhưng mà mỗi lần gặp phụ nữ là như cục đất mà không biết nói gì. Không biết nói chứ hả? Vậy là tao nói nhát gái nè. Đúng rồi, anh nhát lắm rồi. Nhưng mà em hỏi thiệt hai, nhưng mà anh có thích con gái không? Có như vậy. Thích không? Thích không? Thích gái thấy thì thích. Anh thích phụ nữ dạng như thế nào? Em thích gái mà nhìn ăn mặc gọn gàng thôi anh. Tính tình thì hiền. Ủa gì dễ quá, sao đó giờ chưa gặp hả? Trời ơi. Có rồi nhưng mà dạng như cũng có thương thầm nữa anh. Thương thầm Thương hả? mà không dám nói. Thương thầm bao nhiêu người rồi? Ít là 1-2 người anh ơi. Trời ơi, đàn ông mà nhát gái vậy rồi làm sao 41 tuổi mà chưa có mối tình nào dắt dai là chết rồi. Chị Hân nghe bên kia ảnh nói anh đó giờ anh chưa hung luôn đó. Chị thấy sao? Không ổn. Không ổn? Sao lại không ổn chị? Có gì đâu không ổn, này tốt à. Hiền quá. Hiền quá hả? Chị không thích người hiền hả? Bản lĩnh. Cái hiền với cái bản lĩnh nó đâu có liên quan đâu. Người ta hiền người ta vẫn bản lĩnh mà. Nhưng mà em muốn hỏi là lý do tại sao chị lại tham gia chương trình trong khi chị nói là bao nhiêu năm nay chị không có thích Trong thời gian đó là nuôi cháu. nuôi cháu. Xong rồi cái gần đây á, một người bạn mới đăng ký giùm. Và ngày hôm nay thật sự trong lòng chị có muốn là có được tìm được một người bạn có thể đi cái đường dài với mình, nói chung là một người bạn đời ở chương trình này hay không? Cũng muốn mới đến đây. Bây giờ em hỏi chị nha, vậy cái chuẩn người đàn ông lý tưởng của chị như thế nào? Nhìn mới tương xứng. Tương xứng là như thế nào? Về mọi thứ. Cỡ anh đó được không? Được không? Làm gì hồi hộp vậy? Cũng còn run. Cũng còn run hả? Bên đây được lắm. Phải không? Được. Sao chị?
Giờ có nôn nóng gặp anh bên đây không? Dạ rất nôn nóng. Chị có vẻ hơi em vẫn e lệ. Anh bên kia còn e lệ nhiều Thì bây giờ hơn. làm sao chứ? Nè, chút chị qua chị ôm hung ổng đại cái. Ông chưa được hung lần nào luôn. Hung theo ổng run ổng xỉu liền á. Nha, đợi nó làm đại thử cái con sao. Mạnh dạn lên. Em Phụ sợ nữ nó hiện xỉu đại mà. mà. Hả? Hệ xỉu đâu có sao đâu chị. Nó không xỉu sao đâu. Em đỡ không nổi đâu. Xỉu các tường đỡ. Chị có cái chuẩn người nào chị muốn không? Ví dụ cao ốm mập. Bên đây mập lắm á, được không? Đây là Cũng 9 mấy ký á, được không? Cân đối. Cân đối ha. Vậy mới là khó đó. Tương đối em đâu có biết cái tương đối của chị là sao đâu mà em Biết đâu gặp ai biết được. Trời ơi mấy người mà Bây không giờ có đưa ra ngồi- cái chuẩn ngồi mới lên khó coi, đó. ngồi cười lên, thẳng lên, giống như gà rù vậy sao được? Dạ chào anh. Thẳng lên, ngồi thẳng lưng lên, nó cười tươi lên coi. Cười tươi lên. Bây giờ Ngồi ví dụ với bây rù giờ rù ví vậy dụ nè. nè. Ví dụ giờ anh coi như em là chị bên kia đi. Thí dụ giờ đầu tiên họ kéo màn lên anh nói gì với em, anh làm gì anh làm thử. Hung. Không được. Hả? Sao không được? Em hỏi thăm bình thường, hỏi là nhà ở đâu rồi. Hỏi chi nữa, nãy giờ hỏi rồi. Giờ gặp cái ôm hung được không? Hôn tay được không? Nắm tay. Thôi em không. Trời ơi. Nắm tay xã giao thôi. Giờ hung cái từ thử cái con rung không? Thôi không. Hung đi. Chết rồi Thì cho hung mà hung đại đi. Hung miếng coi. Hung miếng coi nào. Thấy chưa, năn nỉ hung mà không hung nữa. Không đúng ra trong rung quá trời luôn. Em mà nhát gái lắm chị Tường ơi, nhát lắm. Nhát lắm luôn hả? Sao trời ơi. Em mà mỗi lần em gặp mà gái thí dụ mà đối tượng em thích là em ngồi là em thì ngồi riêng người ta chán luôn, em ngồi em ré em không có nói gì á. Ủa vậy làm sao mà lấy vợ ở đây? Làm sao tôi làm mai làm Bởi mối vậy cái đây? tính nó vậy giờ em cũng không biết làm sao. Mà giờ muốn lấy vợ không? Cũng muốn á chị. Muốn thì bây giờ ráng chút xíu đi. Rồi tôi biểu tập. Bây giờ tập thử nắm tay tôi cái coi. Hôn miếng coi. Đó. Được rồi. Cảm giác sao? Cảm giác sao? Sao? Hơn. Vậy nghe, một chút xíu mở màn lên là cứ vậy mình tiến tới nha. Ê, Chưa hung đúng không? Phụ nữ có hung anh chưa? Cũng chưa nè. Chưa luôn. mới hôn em đó. Hỏi coi Hung tay các thường nói thơm. cảm xúc Vậy sao anh? nói vậy ta chỉ thơm em nói. Vậy là mất Dễ nụ thương. hôn đầu tiên rồi nha. Dễ thương lắm nhưng mà không biết giờ em không biết diễn tả làm sao nữa. Thôi bây giờ kéo màn lên. Đọc là biết. Mà anh nhát quá à. Trời nhát được. Đâu cần quá dạng đâu. Một hai ba nhào qua hung liền nha. Chịu không? Hả? Thôi cày lắm anh ơi. Hả? Nghĩ gì đâu kỳ. Cái đó từ từ anh ơi. Gì từ từ. Từ có hai người mới hung được. Rồi nè, 2, 3. Ơi, làm gì chào. Có món quà anh tặng em nè. Trời, gặp phụ nữ mà giống như chào má đi học mới về. Thôi không được. Hả? Từ từ cái gì từ từ anh ơi. Hung đại đi, không hôn tôi không à. Hả? Trời đất ơi, anh hôn đi. Chị ơi, bây giờ chị cái cảm xúc của chị khi mà nhìn thấy ảnh thì trong chị cảm thấy như thế nào? Cứ nói đi anh sao em cứ nhận xét. Thấy anh nhát quá. Thì anh nhát nhát lắm anh hiền. Bây giờ hai người nắm tay vô thử cảm giác thế nào. Kệ nó không sao, đây nè, nắm chặt. Nắm im nha, không buông nha. Thử coi cảm giác sao. Giữ im nha. Cảm giác sao? Bình thường anh thấy không có gì. Gì kỳ nắm tay không có cảm giác gì hả? Trời đất ơi, nãy hôn tay cái tường nó thơm. Chị thấy sao chị cứ nói đại trong người chị cảm nhận ảnh sao? Tức ông này quá trời luôn vậy đó. Anh cảm nhát nhận quá. anh nhát quá. Đúng không? Em thì không thích người nhát. Em thích là phải mạnh dạn hơn em. Thấy Đó. chưa, mạnh dạn Chưa? lên. Đúng rồi anh nhát. Chị thể hiện cái gì đừng nhát đi. Anh thấy bình thường. Em là em cũng thiên về cảm xúc. Biết em có cảm xúc thì em nhấn nút. Dạ. Trời ơi. Nói nè, phụ nữ phải nhìn thẳng đôi mắt để tìm hiểu chứ nhìn đâu lấy ở ngoài không vậy? Thôi mặt mày đỏ ao cho máu rồi dồn nó tới lỗ tai luôn rồi nè. Bởi vì em nhát cái mình run. Đúng không? Nói gì đó em gặp phụ nữ em không biết nói gì em chỉ hỏi thôi. Bây giờ anh nói một câu thôi nè, một câu thôi kết thúc liền nè. I love you.
Nói thử coi, nhìn thẳng nói thử coi. I love you. Có gì đâu khó đâu. Bây giờ con trai là gặp phụ nữ là quỳ xuống cầu hôn, anh làm được đó không? Này mới quen bình thường rồi chứ chừng nào mình cảm thấy sâu động mới cầu hôn chứ anh. Đúng rồi. Chứ tự nhiên cái mới gặp nhau cầu hôn sao được, ai mình phải từ từ mình mới cầu hôn. Ví dụ mà tình cảm hai người tìm hiểu nhau mới cầu hôn chứ anh. Rồi hết giờ. Thời gian. Xúi quá rồi, xúi luôn vậy đó. Giờ đặt tay ra sau ghế nha. Đặt tay Suy vô nghĩ nút nha. bấm đi. Suy nghĩ thật kỹ và quyết định. Chúng ta có 3 tiếng đếm. Đồng ý hẹn hò thì bấm nút, không đồng ý hẹn hò thì không cần bấm nút. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, mời chị. Mời anh. Xích vô. Lý do tại sao chị không đồng ý nhấn nút chọn ảnh? Em thấy ảnh rất là dễ thương mà. Cảm giác như không có cái gì cảm xúc lắm. Không có cảm xúc lắm. Còn anh thì sao? Tại sao anh lại đồng ý hẹn hò với chị? Thì em thấy cũng tuổi tác cũng hợp nhau thì được thì mình ấy mình. Nếu em thấy ông nhát quá thì nó cũng không có thuận lợi lắm. Nhát về hoài ế luôn á. Thay mặt chương trình thì xin chúc anh chị sẽ tìm được một nửa của mình. Có thể ở đây hai anh chị không có kết đôi với nhau, nhưng mà biết đâu đó khi tham gia chương trình thì nó có nhiều cái cơ may khác sẽ đến với mình. Mong rằng anh chị sẽ tìm được hạnh phúc. Cảm ơn hai anh chị rất Cảm ơn chị. Anh số 1 luôn á. Anh còn mấy miếng đất? 2-3 miếng gì á? Không mấy anh chia bớt em. Trời ơi, được hên quá có anh thì là quá trời sung Quá sướng trời. rồi. Nhưng mà thường thiên hạ người ta hay nói ở rể là mất cái nhuệ khí của đàn ông. Em có nghĩ vậy không? Thôi cái đó thời xưa không kiến rồi chị ơi. Mới gì mất nhiều khi à. Tôi đâu có nói gì đâu. Ủa mất Mày nhuệ. kệ người ta mất mới nhiều khi đàn ông ở rễ rồi mất hả? Bỏ đi anh. Đâu có gì bỏ. Ở rễ là ở rễ. Anh ở rễ nè. Đó thì tôi biết mà. Tôi biết mà. Tôi biết tôi đụng chạm mà, nhưng mà biết không? Chào bạn. Chào anh Quyền Linh. Mời bạn ngồi. Sao tay lạnh ngắt vậy? Từ nãy giờ em ngồi đó thấy run quá trời luôn. Gì đâu run. Bạn quê đâu? Dạ em ở Trà Vinh. Em tên Đức, Lê Anh Đức. Lê Anh Đức. Dạ em 26. 26 làm nghề gì? Dạ em làm kỹ thuật cho một công ty in. Làm được bao nhiêu năm rồi? Dạ em làm 5 năm rồi. Kỹ thuật in ha. Rồi. Mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Dễ thương quá đi, thật là đáng yêu. Em xin chào chị Cát Tường, xin chào anh Quyền Linh và chào quý vị khán giả. Em tên Nguyễn Thị Cẩm Linh, em năm nay 25 tuổi, là nhân viên văn phòng. Cụ thể là em làm việc gì mà Em làm bên hàng hóa order cho công ty nước ngoài. Linh quê mình ở đâu Linh? Dạ em ở Sài Gòn chị. Ở Sài Gòn hả? Trước tiên là chị thấy Linh rất là xinh. Dạ. Có ai đeo đuổi mình không? Cũng có chị. Sao mình không chịu? Tại em thấy không hợp, với lại lớn tuổi. Ủa em không thích lớn tuổi hả? Lớn hơn khoảng em chừng 4 tuổi đổ lại, hoặc em lớn hơn tuổi. Trời gì gu lạ vậy? Dạ. Anh bên đó hơn em 1 tuổi đó, anh 26 được không? Dạ được chị. Được ha. Sở thích của em là gì? Em thích nấu bánh, nhưng mà nấu rất là dở. Không sao, thích là được rồi. Từ Mỗi lần dở nhưng mà phải ép cho bạn trai em với lại gia đình em ăn cho hết. Trời Không ăn ơi. hết là em dọ nạt. Vụ này hơi căng nha. Căng rồi nha, làm dở ăn chắc chết Hèn luôn chi à. mấy anh kia nó chạy mất tiêu. Ủa nhưng mà anh thích làm bánh gì mà ép mà bạn trai mang tên bỏ nhau gì vậy? Dạ bánh em làm bột mì, em quậy trứng xong cái em chiên lên. Xong rồi cái em trét sô-cô-la lên nữa. Trời ơi, Cái này là thập cẩm luôn hả? bánh gì kỳ lạ vậy? Tôi nghe không có hấp dẫn gì trơn vậy. Bạn trai kia nghe bánh nó thấy thì sao? Dạ em thấy cũng hơi thèm thèm mà không biết ăn được không. Ngon lắm á anh ơi. Ấy nãy giờ bạn đó là có cái nghề làm bánh. Làm bánh ép ăn á. Ngoài cái công việc chuyên môn mình, bạn còn có tài gì nữa không? Em biết hát ru con. Ru con. Dạ. Tập dần dần làm ba đúng không? Dạ Ru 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 thử một chút coi như bên đây là con đi. Đêm chưa ngủ, nghe ngoài trời đổ mưa từng hạt rơi, gác nhỏ đèn lẻ loi bóng dáng in trên tường loang. Anh gối tay tôi để ôm chuyện xưa cũ, gối tròn trong tôi nhớ. Dạ hết. Trời ơi ngọt à nha, ngọt à. Giọng ca này anh Quyền Linh cũng ganh tị á nha, ngọt á em. Hát ru mà hát bài này ai mà ngủ nổi.
cũng dễ ngủ á anh Nguyễn Linh ơi. Vậy hả? Vậy con em thích cái người đàn ông như thế nào? Dạ vui vẻ, hòa đồng, với lại nhìn men men chút nữa chị, giống như Johnny Trí Nguyễn vậy đó. Trời ơi, ít quá ha. Không thích. Đầu hói, bụng bự. Bụng bự đẹp mà, bụng bự ngủ ôm Chạm nha, đụng chạm nha. Chơi. Thôi đụng chạm nha. Với lại em không thích bạn trai mà hung trộm em. Hung trộm là sao? Giống như chưa xin phép em mà đó hung. Phản xạ tự nhiên là em tát một cái là không thấy trời đất luôn. Trời ơi. Trời ơi là trời. Quá dữ. Bộ đó giờ có nhiều người trộm lắm hả? Dạ có người trộm bị em quýnh đi luôn. Đi đâu? Đi mất tiêu, xách dép bỏ chạy luôn chị. Thôi mình bớt lại đi, tại mình dễ thương, người ta mới hung trộm. Nó phản xạ chị ơi. Nhưng mà nếu mình đi xin thì cho không? Để coi coi, nếu được thì em cho. Bạn trai bên kia muốn hung là nhớ xin đàng hoàng nha. Dạ em nhát lắm, không dám hung ai đâu. Ví dụ lấy vợ xong rồi ở Trà Vinh hay là ở Sài Gòn? Dạ ở trên này á. Ở Sài Gòn có nhà chưa? Dạ chưa. Chưa, giờ lấy vợ thì sao? Lấy vợ thì bây giờ ở nhà thuê thôi anh. Có xin tiền ba mẹ mua nhà được không? Dạ cái này chắc phải mua số chứ. Bạn đẹp trai vậy sao làm gì không có chuyện có người yêu? Dạ em có nhưng mà 3 năm nay em ế. Đi làm về ngủ không hả? Dạ. Qua những mối tình đó thì em thấy cái điều gì mà nó nặng nhất khi mình chia tay, và chúng ta cần gì để không phải chia tay nữa? Cần nhất trong một tình yêu đó là sự chân thành. Nếu mà giả dối nhiều quá thì cái tình yêu không đủ lớn, mình sẽ không vượt qua được mọi thử thách. Mẫu người lý tưởng của em như thế nào? Bên kia Johnny Chí Nguyễn á. Em chỉ cần một người con gái dịu dàng, nói năng nhỏ nhẹ, tôn trọng và nói chuyện lễ phép với người lớn. Cái đó là quan trọng lắm. Rồi, bây giờ chị hỏi em nè, em nghĩ lý do tại sao mà em chưa có bạn trai? Em làm việc trong môi trường nữ nhiều, cũng có người làm mai em. Lần đó chưa vậy cái anh đó nắm tay em cái em hết hồn quá cái em về luôn. Nắm tay chuyện bình thường mà mày mới gặp mà giống như Mới đụng gặp chạm nắm em tay không mà hết. hết hồn. nói chung không thích ai đụng chạm mình hết. Dạ giống như mới gặp mà chị, đụng cái em sợ Mày lắm. gặp bao lâu mới đụng được? Đó cũng chưa biết nữa chị ơi. Ví dụ bây giờ được thì em có muốn tiến tới hôn nhân luôn chưa? Để em coi trước cái chị, chưa biết. Coi cái gì? Coi mặt á hả? Dạ giống như tính tình nữa chị. Mà ví dụ được á thì có định tiến tới hôn nhân không? Nếu được. Được không? Đó, mặt có được không? Hello. Được không? Dạ nếu được thì em cũng tiến. Nhưng mà giờ bạn chỉ ở nhà thuê, em chịu ở nhà thuê không? Thì hai đứa cố gắng. Bắt rễ không? Đó giờ em hỏi mẹ em lại nữa, em cũng chưa biết. Có mẹ em ở đây không? Dạ hôm nay em đi với anh trai với lại bạn. Anh ruột hả? Anh trai Dạ. coi Đâu sao? anh trai đâu? Dạ chào anh. Dạ chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Anh thấy vậy là được rồi á, tới luôn đi lên. Bây giờ tới đâu? Bây giờ là quyền huynh thế phụ nè, giờ anh có chịu bắt rễ không? Bắt rễ luôn, cho miếng đất cắt nhà ở luôn. Trời ơi. Trời bụng bên đây được lắm hay sao vậy? Trời ơi, mặt tiền sáng sủa hàng chi ông anh Nhất bắt cực rễ ly cho miếng đất nhảy cắt tốc nhà. độ dây lên. Quá dữ, lần đầu tiên thấy ông anh chịu chơi vậy đó trời. Dạ cảm ơn chị. Ông anh số 1 luôn á. Anh còn mấy miếng đất? 2-3 miếng gì á. Trời ơi, không mấy anh chia bớt em. Trời ơi, được hên quá có anh này là quá trời sung Quá sướng trời. rồi. Nhưng mà thường thiên hạ người ta hay nói ở rễ là mất cái nhuệ khí của đàn ông. Em có nghĩ vậy không? Cái đó thời xưa thời phong kiến rồi chị ơi. Mới gì mất nhiều khí đàn ông. Tôi đâu có nói gì đâu. Ủa mất Ông hãy rồi. kệ người ta mất mới nhiều khí đàn ông ở rễ rồi mất hả? Bỏ đi anh. Sao cái gì vậy bỏ? Ở rễ là ở rễ. Anh ở rễ nè. Đó thì chứ tôi biết mà. Tôi biết tôi đụng chạm mà, nhưng mà dễ thương lắm, cặp này xứng đôi đó. Phước ba đời mới lấy được người vợ mà tao nói mình nhờ giả được. Trời dễ thương lắm em ơi, có đất rồi, có đất xây nhà rồi em ơi. Có người thân đi theo không? 2 ông anh. À hai ông anh bên kia, hai ông anh. Thử hai ông anh đây chịu chơi không nha. Dạ chào anh. Chào chị, chào anh Quyền Linh. Chào Dạ. anh. Nếu mà em nó được thì dắt chị Vinh chạy tôm với câu cua. Hả? Anh có chài tôm đúng không? Trời Có, chài tôm tôm ngon có lắm cua. à. Trời ơi vậy là quá được rồi, quá được rồi. Sao anh thấy cô bên kia được không anh? Tiền em mình thôi. Trời mấy ông anh thì dễ quá ta. Rồi kéo màn lên. Cái vụ nuôi cho ao tôm với cho miếng đất thì được à. Chuẩn bị 2 phút dành cho hai bạn bắt đầu. Mời bạn quay qua. Chào bạn. Trời gặp gái gì không ạ? Gì vậy gì cuối không vậy trời? Chị muốn sợ như vậy? Dạ em tự nhiên em thấy nó rung lại anh ơi, hồi nãy hết rung. Trời
rồi, chàng pháo tay cho đỏ rung đi. Em nói đi. Em không biết nói gì hết trơn. Hồi nãy anh tính làm gì anh quên ra. Đúng rồi, tặng quà. Đừng có nắm tay nha. Dạ không nắm đâu. Xin thì mới được nắm. Xin đàng hoàng nha. Anh tặng em món quà làm kỷ niệm nha. Xin nắm tay cái coi được không? Không, em không xin đâu. Em thấy anh sao? Cũng dễ thương. Tính tình thì em chưa biết, tại em chưa tiếp xúc. Tính anh cũng hơi khó lắm. Nhìn anh thấy đâu khó đâu mà anh khó làm sao? Anh khó ở trong á, chứ không phải khó Khó ngoài. trong. Anh khó là giống như anh khó làm sao đó. Tại vì bây giờ á, anh cũng gia đình anh cũng hối cưới vợ rồi. Tại vì anh muốn nghĩ tới một người, anh muốn quen một người con gái á, thì anh muốn là người con gái đó phải biết nội trợ. Em sao? Biết làm bánh đó. Em biết làm bánh. Anh không ăn bánh hoài được đâu, anh phải ăn cơm chứ. Em thì làm cũng được mà không ngon lắm. Kệ, đừng để anh đi ăn phở ngoài được à. Anh hay bừa bãi nên người đó phải gọn gàng nên anh khó. Ủa kỳ vậy? Anh khó thì anh phải gọn chứ. Thì tại anh không gọn nên anh mới kìm một người như vậy. Ủa vậy là kiếm người về làm ô xin hả? Dạ em chỉ nhờ thôi chứ em không có bắt. Còn để đó bắt em dọn thì nhiều khi em cũng dọn vậy, em ngoan lắm. Cảm nhận về bạn gái như thế nào? Lúc đầu nghe giọng Nhìn nói đây nè, ông nhìn đâu không dám nhìn vô mặt người ta mà cảm nhận cái gì? Dạ em đang cảm nhận giọng nói rồi từ lúc đầu á. Em nhớ lại cái giọng nói đó thì nó khác bây giờ lắm. Em có nằm mơ á thì cũng không ngờ là cô ấy xinh vậy luôn á. Ghê gớm lắm. Ghê nói quá ha. Dạ, biết cách nói quá ha. Em lấy hết can đảm rồi đó. Lù khù dắt cái lù chạy tốt ha. Em thấy anh cũng đâu nhát đâu. Ghê lắm cái Chắc miệng làm này. bộ nhát hay sao á chị? Đâu có, Em thấy anh không có giả nhát. bộ đâu. Bộ cúi xuống không dám nhìn mà quất câu nào trúng câu đó. Nói gì nữa ta? Sở thích của em là cái gì? Em thích đi du lịch, thích xem phim, cà phê với bạn bè. Sau cái chương trình này á có 2 cái vé đi xem phim thì anh mong là em đi với anh nha. Ai đưa? Bởi vì em hỏi cô ấy xem có nếu mà đồng ý thì có vé. Ví dụ tôi không tặng vé thì sao? Ghê Được dữ. 2 vé miễn phí không anh? Đúng rồi. 2 vé Bây free. giờ tôi không tặng vé thì sao? Không tặng vé, hai đứa mình đi riêng nha em. Trời ơi. Ý là người ta bấm chuông để tặng vé gì? Đừng có bấm chuông em để cho tốn tiền mua vé. Chị cứ dìm em không à. Dìm đâu Kiểu dìm, nãy giờ tôi đưa lên không, nó dìm đâu. Tự nhiên sau này em run quá à. anh cũng vậy luôn á. Em thấy anh có run sao? Rồi tôi nổi da gà rồi đó, trời ơi, thiệt á. Em nổi da gà với anh rồi đó anh à. Trời ơi, thiệt tình luôn à. Anh chỉ muốn nói câu cuối là bấm nút đi em. Em trả lời đi, câu cuối luôn đó. Bấm. Thôi nghỉ thôi, hai người đi luôn đi. Tự mua vé đi coi luôn đi. Bấm đi em. Bấm. Bó tài. Rồi đó, hai người tự đếm tôi bấm luôn đi. Số 3 hay số 1 chứ anh? Hai người đếm, muốn đếm số mấy đếm. Số 3 2 1 1. Trời ơi. Xong. Bây giờ làm sao mà về xin xỏ gì được thì tôi mới tặng vé. Không xin là coi như ăn bọc tay, nãy có nói rồi đó. Dạ em không xin đâu, em nhát em không xin đâu. Không xin là không có tặng vé. Không lẽ. Dạ thôi em không hung đâu. Thôi mình nắm tay được rồi em. Nắm tay nhẹ nhẹ thôi nhưng Trời, nắm tay mà nhẹ nhẹ thôi. Tay anh lạnh lắm. Nắng còn mần nữa chứ. Em run cái tay. Run gì run mà mần vậy? Nè, vô xem phim mà cũng muốn hung cũng phải xin nha. Cái người đàn ông mà tinh khôi. Hiền khô, hậu cũng hiền khô luôn. Trời đất ơi, đẹp trai vậy mà chưa có yêu ai là sao Hậu? Dạ, kiểu đơn phương thôi ạ. Thế là người ta thấy mình thích người ta quá, thế là người ta không có thích mình nữa. Con tên là Huỳnh Thị Thúy Hằng, quê ở Bến Tre ạ. Năm nay 30 tuổi. 30 tuổi đó hả? Dạ. Trời ơi, thiệt luôn á hả? Làm công việc gì Thúy Hằng? Dạ, em chuyên về nhà hàng khách sạn ạ. Làm tại Bến Tre luôn hả?
Dạ em có một cái việc làm rất là dài, đó là em làm ở bên Dubai 6 năm và em về Việt Nam năm 2020. Dạ em cũng Mình làm sau gì đó ở bên Dubai? Dạ giám sát nhà hàng ở bên Dubai ạ. 6 năm rồi mình mới về đây đúng không? Dạ về năm 2020 thì dịch cho nên là con lên Sapa làm và sau đó là con về Sài Gòn thì lại bị dịch nữa cho nên con ngưng cái việc làm lại ạ. Con về Sài Gòn là ước mơ của con là làm một cái quán cà phê nhỏ nhỏ, nhưng mà do dịch cho nên là ngưng lại, là con không có đi làm á, cho nên con sử dụng tiền tiết kiệm và con nghĩ là con sẽ phải tìm một cái công việc mới. Rồi xin mời em trai. Em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chào chị Hồng Vân. Chào cưng. Chào khán giả của mình nữ bên kia. Em tên là Trịnh Minh Hậu. Năm nay em 29 tuổi. Em sinh năm 92. Em sinh ra ở Bình Thuận. Đang làm việc tại Biên Hòa Đồng Nai. Em làm kỹ thuật viên ạ. Hậu làm kỹ thuật viên. Dạ. Hằng hậu, hằng có hậu là có hằng. Ưu điểm khuyết điểm như thế nào? Ưu điểm của em là tự lập. Em lạc quan vui vẻ. Em nghĩ mình có tính cầu tiến, cũng biết lắng nghe chia sẻ. Bây giờ mình nói sơ một chút về cái ưu điểm khuyết điểm của mình đi. Giống như cô nói là con hiền, dễ chịu, con dễ nói chuyện với mọi người, rất thân thiện ạ. Đến chương trình này thì con rất là mong là tìm một bạn trai mà có gia đình cũng thương người con dâu ạ. Tại con thích làm dâu, tại vì con không có ba mẹ từ nhỏ, con ở với dì, ở với ngoại xong ở với dì. Dạ. Thế ba mẹ con đâu? Hồi lúc mà sinh con ra được 6 tháng á, thì ba đánh mẹ, xong rồi ba có gia đình khác và mẹ con đi tu. Gia đình con không tìm được mẹ, không biết mẹ tu chùa nào, tại vì tìm xong rồi cứ tu chùa khác, xong rồi tìm rồi không tìm được nữa. Ba con thì có gia đình khác và mang con đi bán nhiều lần á, cho nên là bên ngoại không cho gặp ba nữa. Con không biết ba với mẹ, con ở với ngoại. Ngoại mất thì con ở với dì. Con có nhớ về mẹ mình cái ký ức của con á? Lúc đó con 6 tháng thôi, con không biết gì ạ. Con chỉ có coi qua hình ảnh thôi. Con được một tấm hình duy nhất của mẹ. Một tấm hình duy nhất của mẹ thôi? Dạ, dạ. Nhưng mà mẹ có biết sự tồn tại của con bây giờ như thế nào không? Hoặc là con có biết mẹ đang ở nơi nào không? Dạ không ạ. Gia đình cũng cố gắng tìm trên phương tiện truyền thông nhưng mà chưa được ạ. Ồ vậy hả? Hằng khó tìm mẹ, nhưng mà mẹ chắc rất dễ tìm Hằng nếu muốn tìm. Rất là mong mẹ là cho dù mẹ tu ở đâu, chứ chỗ chùa bây giờ chứ cũng có truyền hình hết Linh ha. Có chứ, bây giờ con có thể nhắn mẹ. Đúng rồi, Hằng nhắn với mẹ đi. Dạ có bị xúc động. Không sao, con cứ sống với cái cảm xúc của mình. Con chỉ mong là mẹ có thể vẫn còn sống và vẫn còn khỏe. Nếu thực sự con được gặp mẹ thì con sẽ chăm mẹ. Con có mong muốn là mẹ tìm con không? Dạ nếu mà điều đó làm cho mẹ con thoải mái. Còn nếu mà mẹ con vẫn còn sống và không có thoải mái khi gặp con cũng chấp nhận chuyện đó được. Mẹ mà nhìn thấy Hằng như thế này là chắc là mẹ sẽ đi tìm Hằng thôi. Bởi vì hiện giờ ngồi trước mặt mọi người đây là một cô bé rất là đáng yêu, rất là hiền, rất là xinh đẹp. Cho nên rằng là mình có một đứa con gái như thế này thì thực sự là mình không tìm nó thì đúng là mình sẽ hối hận suốt luôn á. Hằng ơi. Dạ. Mẹ Hằng tên gì vậy? Dạ Huỳnh Ngọc Trâm ạ. Huỳnh Ngọc Trâm. Biết đâu được thông qua chương trình có thể gặp mẹ thì sao? Dạ ông bà ngoại mất rồi nhưng mà ông ngoại là Huỳnh Văn On, bà ngoại là Trần Thị Út ạ. Đó là hoàn cảnh của cô gái bên cạnh bên. Nghe cái chia sẻ của Hằng bên kia thì Hậu cảm giác sao em? Em nghĩ là bạn nữ bên kia sẽ sống rất tình cảm và luôn luôn hướng về gia đình. Bạn ấy đang thiếu thốn cái tình cảm của gia đình và luôn luôn hướng về gia đình. Bây giờ mình nói chút xíu về tình duyên đi. Em chính thức thì chưa có mối tình nào hết. Chưa có luôn? Dạ. Thôi Hậu nay 30 tuổi mới chưa có mối tình nào? Dạ, chỉ gọi là yêu đơn phương ạ. Mới tìm hiểu có 1-2 tháng là người ta không có quen em nữa. Thương quá vậy. Còn Hằng thì sao? Dạ con nhiều hơn bạn bên kia. Con có 2 mối tình chính thức. Một bạn là lúc con mới vừa ra trường Cô Tô thì con làm ở công ty và con quen bạn đấy gần 1 năm hơn. Đến khi mà con quen bạn trai đầu tiên con mới biết được là học đếm là như nào. Con quen bạn đấy và bạn đấy có quen một vài bạn khác nữa, tầm giống như kiểu đếm 1, 2, 3, 4, 5 trùng những cái tên đó. Thì sau khi mà con biết bạn coi trai con có người khác thì con kiểu là không có níu kéo, mà là con nói là nếu mà anh chọn bạn đó thì em không níu kéo, anh có thể đi. Nhưng bạn đó thì tiếp tục chọn con, rồi sau đó lại thêm tiếp tục người khác và
kiểu như vậy. Chào Hằng. Dạ, xin chào ạ. Đó là mối tình đầu tiên á, còn mối tình thứ gì nói luôn cho ông nghe Dạ, đi. mối tình thứ hai là con làm ở Dubai lại, con được cái bạn đó cứ theo miết, ngày nào cũng theo và chăm sóc. Tại vì bạn đó thấy con hiền á, cho nên là bạn con cũng thích. Nhưng mà khi quen được vài tháng thì đem về gia đình, có nghĩa là mang con về Nepal để giới thiệu với gia đình. Thì gia đình bạn đấy không chịu, bởi vì là người ta chỉ muốn cưới cùng quê, cùng chỗ với họ thôi, không thích người nước ngoài. Bạn đó là người Nepal? Bạn đó ở Dubai làm và là quốc tịch của Nepal cô. Cô gái nhỏ nhắn dễ thương như Hằng này nhưng gặp quá nhiều giông bão trong cuộc đời, cái số phận trớ trêu ha. Con cảm giác giống như là cuộc đời con vẽ lên một bộ phim gì đó. Nhưng mà thường những cái số phận đó trong những cái câu chuyện bao giờ cũng có một cái kết thúc rất có hậu đó. Và hậu đang ngồi bên đây. Đúng rồi. Chờ đó nha. Hằng muốn tìm một người yêu như thế nào? Dạ, chỉ cần bạn đó chấp nhận cái hoàn cảnh của con, chấp nhận cái sự mạnh mẽ của con đã trải qua, chấp nhận con ở nhà là một người rất bình thường và trẻ con. Có chấp nhận gì không Hậu? Dạ được ạ. Được không? Được rồi, để cô ra cô coi cái người đàn ông mà tinh khôi, hiền khô. Hậu tinh cũng hiền khôi khô nữa. luôn. Trời đất ơi, đẹp trai vậy mà chưa có yêu ai là sao Hậu? Dạ kiểu đơn phương thôi ạ. Thế là người ta thấy mình thích người ta quá, thế là người ta không có thích mình nữa. Rồi người ta chảnh, người ta không thèm thích mình luôn. Cái gì kỳ cục vậy trời. Nhiều khi số phận Linh ơi, Vân thấy là số phận á. Bạn này long đong lận đận như thế, khổ sở như thế, để rồi ông trời ông tạo cho hai bạn gặp nhau ở đây, để gặp bạn Hậu. Đúng rồi. Gặp Hậu tưởng tượng cái bạn bên đây như thế nào? Các bạn nữ cũng dễ thương, chắc cũng cao ráo. Nghe cái hoàn cảnh của bạn vậy, Hậu có nghĩ là nếu như hai đứa chọn bấm nút cho nhau á, thì là Hậu sẽ đem lại cái hạnh phúc cho bạn không? Em sẽ cố gắng hết sức mình. Cô gái bên kia Lục đầy bản lĩnh, tự tin, tự lập. Một cô gái rất mạnh mẽ luôn, mới vượt qua một chặng đường rất là đau khổ như thế. Hậu thì rất là hiền, mình đoán là một người tốt đó. Đúng. Anh nghĩ rằng là hai đứa nếu mà hiểu nhau, cố gắng vun đắp mối tình này đó, thì nghĩ rằng ta sẽ có một cái kết đúng như tên của em vậy đó Hậu. Chính xác. Tôi thấy là mở đi Mở cho rào cho hai người nói chuyện nha. Mở rào. Rung quá hả con? Dạ. Hết sức bình tĩnh. Bắt đầu đi Hậu. Đâu gặp có món quà tặng em. Anh tặng em gì vậy? Em đâu có bảo không được em hỏi. Dễ thương hả? Dạ, một bình giữ nhiệt rất là dễ thương ạ. Sao lại tặng cái này vậy Hậu? Dạ, mỗi lần em dùng thì sẽ nhớ tới anh. Dạ, em cảm ơn ạ. Em cũng có món quà, em tặng anh cái áo. Nếu anh quen em cũng được, mà anh quen người sau cũng được, nhưng mà đừng thay người con gái như là cái áo. Con nghĩ vừa rồi. Vừa rồi. Em về Việt Nam lâu chưa? Lúc nãy anh nghe em nói là mới về Việt Nam. Dạ, em về hồi năm 2020 ạ. Tháng 1 năm 2020. Lúc em về thì em cũng nghĩ là về lúc đó mình sẽ may mắn và để dùng cái tiền tiết kiệm của mình để mà mình mở quán cà phê bé thôi ạ. Là ước mơ của em. Nhưng mà dịch quá cho nên là chưa được ạ. Em có tính đi tiếp không hay là về đây luôn? Dạ, em về đây luôn ạ. Đã phấn đấu lâu rồi, em cũng muốn có một gia đình. Anh thấy em rất là nghị lực, giỏi nữa. Anh thì cũng ở quê lên á, anh cũng tự kiếm tiền rồi đi học. Anh mới học nghề xong đây rồi giờ mới làm kỹ thuật ở công ty này cũng gần 2 năm rồi. Giờ anh thấy cũng ổn định rồi, đến tuổi phải lập gia đình. Nhà cũng hối nữa. Em con gái bị hối nhiều lắm ạ. Nếu mà mình báo nút cho nhau thì một tuần anh sẽ gặp em được bao nhiêu lần ạ? Em ở chỗ nào đó? Em ở quận 7 ạ. Quận 7 à? Nếu mà tình yêu ổn định thì một tuần có thể 2 lần, 2 đến 3 lần. Hiện tại anh ở quận nào ạ? Anh ở Biên Hòa, Đồng Nai á. Dạ. Em có yêu động vật không? Nhà em có 2 chó, 3 mèo, vì em đang nuôi. Anh nghĩ anh sẽ yêu vì em là người sống rất tình cảm. Chó mèo nhà em nó cũng giống như em vậy đó. Đa số được lượm ở ngoài đường về nuôi. Cho nên là gia đình em ai cũng yêu động vật với lại là sống tình cảm lắm. Chắc em nấu ăn ngon lắm nhỉ? Dạ, em nấu ăn được, ngon ạ. Anh cũng biết nấu á. Anh đi học một mình á, lúc đi học là anh không có việc gì thì anh cũng tự túc được. Cùng nấu nó sẽ vui hơn là một người nấu. Đúng rồi. Gia đình Hậu còn bao nhiêu người, với ai đó thì giới thiệu cho bạn gái biết luôn đi. Gia đình của anh á, thì ở nhà thì còn có mẹ với ba. Mẹ anh thì đang ở nhà nấu cơm cho ông bà ngoại luôn. Mẹ anh chắc chắn là thương con dâu lắm. Nói chung tại con gái cũng đi làm dâu mà, nên mẹ anh hiểu với đồng cảm. Ba mẹ đang ở đâu Hậu? Dạ ở Bình Thuận rồi. Bạn Hằng rất là thích đi làm dâu. Dạ. Bạn rất muốn có một cái tình cảm gia đình. Mặc dù đi nhiều nhưng mà vẫn còn mang bản chất của con gái quê Bến Tre. Thì cũng có, mà cũng có những lúc mà đừng có chọc dữ.
khó để chọc giữ lắm, nhưng mà chọc giữ lên cũng dữ lắm. Em thì rất là thích có một gia đình ổn định, thích có một người chung thủy. Nếu mà làm dâu thì sẽ làm con dâu ngoan ạ. Anh thì rất chung thủy, anh dám hứa điều đó. Ông yêu chưa mà ông nói ông chung thủy? Tại khi nào em yêu em cũng yêu hết mình hết. Hậu nói với Hằng đi, tương lai mình lập nghiệp ở đâu rồi mình phát triển kinh tế thế nào? Sau này thì anh muốn về Bình Thuận, em thấy Bình Thuận có xa lắm không? Dạ em theo anh được. Dạ em theo anh được. Cái cưng không, em theo anh phát câu nó gọn lắm, đầy đủ ý nghĩa luôn. Theo em mình tìm hiểu khoảng bao lâu thì có thể tiến tới hôn nhân được? Nếu mà mình hợp thì trong 1-2 tháng. Với em như vậy là nhanh nhất, còn chậm nhất thì chừng 6 tháng 1 năm gì đó. Em thì ở trạng thái em đã sẵn sàng về tinh thần và cả kinh tế. Có nghĩa là bên điền trai không cần phải giống như những gia đình khác là phải hỏi lễ hay gì cả, con không đòi lễ. Anh cũng nghĩ như vậy là hợp lý. Giống như được em đòi lễ gì? Hợp lý là về thời gian làm đám cưới hay là không đòi lễ. Người ta nói vậy thôi chứ mình phải có lễ chứ, con gái đi cưới. Anh thì cũng nghĩ là mình tìm hiểu khoảng tầm 3-4 tháng đến nửa năm là có thể đến hôn nhân được nếu hợp nhau. Thế anh nghĩ là khi mà đi đến kết hôn á là tình yêu hay là quan trọng là hợp nhau? Anh nghĩ hợp nhau, không có ai hợp nhau hoàn toàn 100% cả. Mình phải vì nhau để cố gắng thay đổi bản thân một chút thì mới hạnh phúc được, chứ không ai mà đặt vào cái là hợp nhau cả. Lúc mà em mở rào ra em gặp bé Hằng á, cái trái tim em nó có loạn nhịp không? Dạ nhảy nãy giờ em không biết, nó chạy có bên trái bên phải thôi. Vậy á hả? Còn Hằng sao Hằng? Dạ con có thích ạ. Hai bạn này á là chắc là yêu xong rồi sẽ hòa hợp. Cũng có những mối tình là người ta hòa hợp rồi người ta sẽ đi đến tình yêu. Nhưng mà chắc là hai bạn này yêu rồi hòa hợp rồi đi đến hôn nhân. Hậu có thể đến nắm tay bạn gái, hát một đoạn nào đó và nói một cái câu nào đó thật tình cảm từ trái tim của mình. Tặng em một bài hát này. Nếu là anh thì anh sẽ dành cho em những ngày hạnh phúc. Nếu là anh thì anh sẽ nắm tay em không bao giờ buông. Anh sẽ không làm em khóc, anh sẽ không bao giờ như thế. Anh sẽ cố làm tất cả để cho em tháng ngày bình yên. Hay quá. Hay quá. Coi như thay lời tỏ tình luôn đó ha. Bài hát cũng là những gì anh muốn nói với anh. Anh hát hay, mốt phải hát cho em nghe. Ok anh. Em cảm nhận được là anh cũng sống rất là tình cảm, cũng hiền, nhưng mà cũng có nét là cũng giữ ở bên trong. Anh dễ thương. Cảm ơn em. Chúng ta về ghế đi nào. Trước khi mình quyết định bấm nút, chúng ta sẽ lắng nghe ý kiến của người thân. Hãy nhìn lên màn hình. Xin chào quý vị khán giả, xin chào chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Mình là dì Út của Thúy Hằng. Tôi là dì Út của Thúy Hằng. Chúng tôi đến từ Bến Tre, quê hương Đồng Khởi. Thúy Hằng là một người đứa con, cháu trong gia đình, ngoan, hiền, lễ độ. Tôi muốn nhờ chương trình tìm cho Hằng một người bạn có thể thấu hiểu, thông cảm và chia sẻ những khó khăn cũng như là những vui buồn trong cuộc đời của tôi. Xin chào. Hậu thấy gia đình của Hằng hiền không, dễ thương không? Dạ, rất dễ thương ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiến hành quyết định. Để tay vào nút bấm đi. Nếu bạn cảm giác rung động, nếu các bạn cảm giác đây là một nửa mảnh ghép của mình, bấm ngay vào nút đó. 1, 2, 3. Hết thời gian. Chúc mừng hai đứa. Hai đứa là nắm tay nhau đi. Hãy nắm tay nhau, chính thức hẹn hò với nhau. Mong rằng hai em sẽ cố gắng chăm sóc cái mối tình này để đi đến một cái kết thúc, đó là kết thúc có Hậu. Có Hậu rồi, bắt đầu đó. Hỏi sau cơn mưa trời lại sáng. Bây giờ Hậu giống như gia đình của Hằng đang ngồi đó, có cậu của gia đình mình muốn nói với người lớn gì nói đi. Dì Dượng đó. Cháu chào dì Dượng. Cháu xin phép được tìm hiểu em Hằng. Cháu hứa sẽ cố gắng hết tất cả những gì các cháu thì làm được, không để em Hằng phải buồn. Hằng nói với ba mẹ của Hậu đi. Con chào hai bác ạ. Con là Hằng, quê Bến Tre ạ. Nếu mà con được về làm dâu của hai bác thì con sẽ là một dâu ngoan, và đó là lời chắc chắn ạ. Cô ấy giỏi lắm đó. Và đây sẽ là thích chàng trai đó, mình thích người hói luôn, nó đụng chạm nhiều lắm. Dạ. Anh nói vậy thôi, còn tùy em thích ai thích kệ. Chứ anh cũng thích người hói. Bởi người hói người ta thông minh, người ta giỏi, ta có tính toán nó mới rụng tóc nó mới hói. Em không thích đàn ông như thế nào?
Chị không thích đàn ông như thế nào ạ? Dạ nhậu nhẹt, hút thuốc, với lại là cờ bạc. Mấy cái đó thì quá rồi. Em có nhậu nhẹt, hút thuốc, cờ bạc không? Dạ em không cờ bạc và không hút thuốc và rượu bia thì cũng rất ít. Ít thôi, nhiều quá không tốt. Em có mẫu hình lý tưởng nào không? Đó là một người rất là đơn giản, mẫu người đàn ông biết chăm lo gia đình, Chăm lo gia đình. thương vợ, lo cho con. Em có phải cảm nhận của tự mình đi, mình có phải là một mẫu hình người đàn ông của gia đình không? Chắc là em cũng có đấy, cũng có trách nhiệm đấy. Có nhưng phải cố gắng lên nhá. Xin chào anh Quỳnh Linh và chị Nam Thư. Dạ. Cùng bạn gái bên đó, cùng toàn thể quý vị khán giả đang có mặt trong trường quay. Em tên là Nguyễn Văn Bình, năm nay em 34 tuổi, em quê ở Bắc Giang. Hiện tại thì em đang làm nhân viên lái xe cho một công ty bên quận 7 ở thành phố Hồ Chí Minh ạ. Bình, Dạ. 30 tuổi. Em 34 ạ. 34. Dạ. 34 tuổi, quê Bắc Giang. Dạ. Và đang lái xe em ở quận 7. Dạ vâng ạ. Rồi mời đàn gái. Quý vị khán giả có mặt ở trường quay cũng như quý vị khán giả xem đài, xin chào anh Quyền Linh và chị Nam Thư. Dạ. Mình tên là Nguyễn Ngọc Nhung, hiện năm nay 35 tuổi, hiện sống và làm việc ở Củ Chi. Thì mình xin giới thiệu một vài điểm mạnh của mình về khoản nội trợ. Khoan chị, Dạ. chị làm công việc gì ở Củ Chi? Dạ làm phát triển giày mẫu hả chị? Phát triển nhà mẫu. Giày mẫu ạ. Giày mẫu. Dạ. Tức là mình làm cụ thể là văn phòng mà đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Nhân viên văn phòng. Nhân viên văn phòng. Dạ. Ở quận mấy? Dạ ở Củ Chi anh Quyền Linh. Làm ở Củ Chi luôn hả em? Dạ. Củ Chi quận 7. Bình ở quận 7 luôn hả Bình? Dạ vâng ạ, em quận 7. Củ Chi quận 7 đi chắc cũng 4-50 phút tí đồng hồ ha. Bên đây là Bình, bên kia là Dạ Nhung ạ. Dung nha, nhớ nha các bạn nha. Bên kia là Dung, bên đây là Bình. Nhung hay là Nhung ạ? Dạ Nhung ạ. Nhung lụa. Dạ đúng rồi ạ. Hồng Nhung đó đúng không? Dạ không ạ, Ngọc Nhung ạ. Ngọc thì coi như Nhung á. Nhớ nha. Để hồi cái nói chuyện đã, hồi em tên gì, anh tên gì á. Bên kia Nhung, bên đây là Bình. Rồi, vậy bây giờ mời Bình giới thiệu về điểm mạnh và điểm yếu của bản thân mình nha. Dạ vâng ạ. Điểm yếu của em thì em thì chế biến và nấu ăn rất kém ạ, cũng không khéo tay. Dạ, cũng sống cũng nặng tình nội tâm. Còn điểm mạnh của em thì em cũng rất thích ca hát, du lịch và thể thao ạ. Ca hát du lịch luôn. Dạ. Làm bài cho nó vui vui coi. Dạ, em đồng ý ạ. Rồi, nào. Vâng, để cho không khí trường quay thêm vui và để gửi tới một món quà tinh thần cho bạn gái cũng như là toàn thể quý vị ở đây, em gửi tới bài hát mang tên là Lời Anh Muốn Nói ạ. Dạ. Nói lớn lên bên kia nghe nha. Lời anh muốn nói đó bên đàn gái. Bắt đầu. Dạ. Anh chưa từng nói sẽ yêu em suốt đời, anh chưa từng nghĩ anh làm được điều đó, nhưng anh sẽ hứa anh yêu em thật nhiều, yêu em không cần lý do. Em đã mang đến cho anh những bất ngờ, em đã mang đến cho anh niềm hạnh phúc. Anh sẽ giữ mãi những phút giây ngọt ngào, sẽ giữ cho mình anh thôi. Xin em đừng khóc khi anh không kề bên, xin em đừng khóc khi đôi ta giận hờn. Đừng để nước mắt xua đi mọi niềm vui, hãy để nụ cười nở trên môi của em. Hãy cứ để anh quan tâm em ngày đêm, hãy cứ để anh sống với những mong chờ. Muốn nói một điều từ sâu trong lòng anh yêu em chỉ vậy thôi. Đấy, một cái lời giới thiệu đàn trai rất là ấn tượng nha. Mời đàn gái. Dạ em xin giới thiệu về điểm mạnh của em về khoản nội trợ cũng như là nấu ăn thì tự chấm cho mình một điểm cộng. Về trong giao tiếp xã hội thì tương đối ổn. Trong công việc em là một người rất là cầu tiến và làm việc rất là có trách nhiệm. Đối với gia đình thì em quan tâm chăm sóc, cũng như là đối với bạn bè thì rất là yêu thương và chăm sóc. Với lại là có một điểm là luôn luôn nghĩ và vì người khác trước, sau đó mới tới bản thân mình sau. Hay quá. Rồi không, chị nói thực sự là điểm mạnh, điểm yếu của chị nói một cách thực sự là quá hoàn hảo. Kể cả điểm yếu, tức là nhìn thẳng thắn vào vấn đề của mình. Vậy thì cái đường tình duyên của mình như thế nào ạ? Dạ thì em cũng đã trải qua 2 mối tình. Mối tình thứ nhất thì cũng quen được khoảng 3 năm nhưng mà là yêu xa. Thì bạn ấy có một người con gái khác nên tụi em đã chia tay. Sau đó là có quen với lại một bạn người Trung Quốc.
Nhưng mà khi mà gia đình biết là quen với người Việt Nam thì gia đình đã không cho quen với nhau và tụi em đã chia tay. Thì từ đó đến nay cũng khoảng 6 đến 7 năm rồi. Thì em cũng có gặp một vài người đó nhưng mà không đi đến đâu cả. Tức là trải qua 2 mối tình và Dạ. mối tình cuối cùng kết thúc cách đây 6-7 năm. Dạ. Dạ rồi. Đàn trai ơi. Dạ em Vậy nghe ạ. con đường tình duyên của mình thì như thế nào? Dạ em cũng trải qua 3 mối tình ạ. Dạ. 3 mối tình. Dạ. Mối tình nào dài nhất? Dạ mối tình dài nhất là mối tình thứ 3 cách đây khoảng em và bạn đó cũng quen nhau khoảng 4 năm. 4 năm luôn. Dạ. Nhưng tại sao lại chia tay? Dạ lý do là vì khi đó thì em lại có đi xuất khẩu lao động 3 năm bên Đài Loan. Và có lẽ là lỗi là do em. Dạ. Dạ. Tốt. Đàn ông nhận lỗi là do mình là tốt. Không Dạ. biết ai lỗi nhưng mình cứ nhận về mình trước cái đã. Dạ. Anh nghĩ rằng chắc là xa mặt cách lòng, ít chăm sóc với nhau. Dạ. Hay là vì một cái gì đó mình phải bôn ba nước ngoài để mưu sinh, Dạ. vân vân. Vấn đề chúng ta sẽ rút ra kinh nghiệm sau 3 mối tình đó, chúng ta bị lỗi cái gì để chúng ta sẽ bồi đắp cho cái mối tình này nè. Theo em thì mình lỗi cái điều gì? Dạ theo em thì có lẽ cũng như một phần là lý do là anh nói là xa mặt cách lòng. Tức là khoảng cách nó làm cho tình cảm nó sẽ phai nhạt. Cái đó không phải là lỗi. Dạ. Do khoảng cách mình không chăm sóc bạn gái hay sao? Không quan tâm hay sao? Dạ cũng thời gian đầu thì em có quan tâm và chia sẻ nhưng rồi thì thực sự bên đó thì em cũng có quen một bạn gái khác ở bên đó, và em cũng có điện về, cũng có chia sẻ, cũng tâm sự là chia sẻ thật, và cũng mong là bạn đó ở Việt Nam có thể tìm được một người phù hợp hơn và tiến tới hôn nhân, tại vì cũng không còn trẻ. Rồi anh hiểu rồi. Dạ. Như vậy là vì qua bên đó cũng buồn, cũng tìm một cái người yêu ha. Dạ. Nhưng mà cái hay là em điện về cho người này biết. Chứ Dạ. nếu không mình giấu là cũng tội cho người ta. Dạ. Rồi mình đã tìm ra được cái nguyên nhân tại sao mình có thể thất hứa với lại những mối tình trước rồi. Dạ. Cố gắng mối tình này chúng ta phải hoàn thiện hơn nữa, phải chăm sóc người yêu, yêu thật lòng mình hơn nữa em nhé. Dạ em Rồi. hiểu. Cái mẫu hình lý tưởng á, mà chị mong muốn là như thế nào? Dạ, tại vì em là một người phụ nữ của gia đình thì em vẫn muốn tìm một người đàn ông là một người bạn trai trước tiên là biết chăm lo cho gia đình, cầu tiến cũng như là chăm chỉ, với lại là chung thủy. Chung thủy. Dạ. Vậy thì còn về ngoại hình thì như thế nào? Chị mong muốn như thế nào? Dạ, cao trên 1m65. Dạ. Không hói với lại không bụng phệ. Tôi qua, để tôi Không qua. hói không bụng phệ. Để tôi qua. Dạ, chào Bạn anh Việt gái. Linh ạ. Hói thì sao rồi bụng phệ thì sao? Dạ, bụng phệ là bụng bia ạ. Đâu phải ai có người không uống bia bụng vẫn phệ vậy. Hói thì sao? Sao Dạ. mà em không thích? Em không hiểu sao nhưng mà khi mà em đối diện với lại một người có mái tóc hói thì cái cảm nhận đầu tiên, cảm xúc của em nó tụt mood, dạ, đúng không? dạ nó tụt mood, đúng rồi. Tụt lắm. Nó tụt mood. Các cô gái bây giờ cứ hay như thế, đừng có quan tâm đến cái chuyện gọi là tóc tai của người ta, biết đâu đó là gọi là cái di truyền của người ta, cái gen của người ta, biết đâu ta suy nghĩ nhiều quá nó hói. Cái điều quan trọng đối với các cô gái anh nghĩ là gì? Cái người đối diện người ta có yêu thương mình hay không, người ta có quan tâm với mình hay không. Bây giờ giữa một người chồng rất là đẹp trai, suốt ngày lăng nhăng nhậu nhẹt với một người rất là hói, người ta vẫn thương em, người ta chăm sóc yêu em cả cuộc đời luôn, vậy thì em chọn ai? Chắc chọn giống như người anh Quyền Linh nói à. Thấy chưa? Nhiều khi mình nói ra mình không chọn hói bụng phệ, đôi khi nó đụng chạm đến nhiều người. Có hói Anh Linh có vẻ bảo vệ quá ha. không được đúng không? Nói thôi, thật sự á cái chuyện này cũng là chuyện vui thôi. Dạ. Mình có quyền đưa ra cái nhu cầu của mình, Dạ. nhưng mà anh thấy rằng cũng thấy thương mấy người hói bụng phệ quá, người ta cũng đâu có làm gì đâu mà mình không thích. Mình nói chung là mình nói câu nào không phù hợp, chưa phù hợp thì còn nghe nói tôi không thích cái người hói. Tôi nói nha, mấy người hay nói vậy đó, nhìn thôi, ba hay là ông của mình đó sống tới lớn tuổi thế nào nó cũng hói à. Không lẽ mình không thích chàng trai đó, mình không thích người hói luôn, nó đụng chạm nhiều lắm. Dạ. Ha? Dạ. Anh nói vậy thôi, còn tùy em thích ai thích kệ. Chứ anh cũng thích
người hói. Anh thích không Bởi anh? người hói người ta thông minh, À. người ta giỏi, ta có tính toán nó mới rụng tóc nó mới hói. Em không thích đàn ông như thế nào? Ờ. Chị không thích đàn ông như thế nào ạ? Dạ nhậu nhẹt, hút thuốc, với lại là cờ bạc. Mấy cái đó thì quá rồi. Em có nhậu nhẹt hút thuốc cờ bạc không? Dạ em không cờ bạc và không hút thuốc và rượu bia thì cũng rất ít. Dạ. Ít thôi, nhiều quá không tốt. Dạ. Dạ. Em có mẫu hình lý tưởng nào không? Tức là một người rất là đơn giản, mẫu người đàn ông biết chăm lo gia đình, Chăm lo gia đình. thương vợ, lo cho con. Dạ. Em có phải cảm nhận của tự mình đi, mình có phải là mẫu hình người đàn ông của gia đình không? Chắc là em cũng có đấy ạ, cũng có trách nhiệm đấy. Có, nhưng phải cố gắng lên nha. Dạ. Phải thương vợ thương con, chăm sóc vợ con, lo cho gia đình mình. Cuộc sống này rất nhiều cạm bẫy, nhưng mình biết kiềm chế để mình lo cho gia đình là được rồi. Dạ. Đó, đàn trai như vậy đó. Rồi. Qua xem mắt đi. Để em qua kiểm tra đàn trai coi sao nè. Đàn trai tôi đẹp trai lắm mà, ở Bắc Giang á. Em chào chị Nam Thư. Chào anh. Dạ. Tóc hai mái đồ, Thôi. vuốt vuốt hai mái đồ, dễ thương. Anh ơi, Dạ. cái mẫu bạn gái lý tưởng mà anh mong muốn là gì? Dạ thì em mẫu bạn gái lý tưởng em cũng rất mong muốn là một cô gái thiên về truyền thống, cũng nữ tính và dạ. Như nãy giờ bên đàn gái này giới thiệu thì có thể hình dung ra cô gái bên này là như thế nào không? Cũng là một cô gái của gia đình. Có gia đình. Là người phụ nữ của gia đình. Cô gái của gia đình chứ không phải cô gái có gia đình. Cô gái của gia đình hết hồn. Ủa mà anh ơi, như em thấy anh quen mấy em gặp anh đâu rồi ta? Dạ trước đây thì em có lái xe cho chị ca sĩ Hồ Quỳnh Hương thì cũng có thể là chị em mình đã gặp nhau ở chương trình nào đó. Chi em thấy anh quen. Từng là tài xế riêng của chị Hồ Quỳnh Hương. Dạ. Vậy là em đi chúng Hồ Quỳnh Hương mấy lần rồi đúng không? Ủa rồi sao nghĩ mà làm cho chị Hồ Quỳnh Hương là tham gia showbiz cũng ra đi vô thấy vui không anh? Dạ là những tháng ngày mà được lái cho chị Hương thì được tiếp xúc với những các anh chị nghệ sĩ là những kỷ niệm đẹp nhất trong đời, có lẽ là vậy. Dạ. Ủa rồi sao nghĩ rồi đi ra lái ở ngoài à? Dạ thì khi đó em về quê thì gia đình cũng bắt ép, cũng lớn tuổi rồi, cũng mong muốn là về quê lập nghiệp, có gia đình để cho ba mẹ yên lòng. Và rồi em đã từ chối, em đã không quay lại làm với anh chị nữa. Thì khi vào thì chị tuyển người gái thì em cũng chủ động nói với chị để chị chủ động là tìm người mới. Nhưng mà rồi là chắc có nghĩa là duyên nợ, em vẫn cứ yêu thích Sài Gòn và lại quay lại và tham gia chương trình. Dạ. Rồi ráng lấy vợ đi rồi mời chị Hồ Quỳnh Hương qua hát bài. Qua hát bài nữa, trời ơi là bánh cưới bao vui luôn. Dạ. Anh ơi, điều gì anh không thích nhất ở phụ nữ? Dạ, điều em không thích nhất ở phụ nữ là bạn đó, người phụ nữ quá là ích kỷ. Ích kỷ. Dạ. Ích kỷ là ích kỷ như nào? Ích kỷ là yêu thương bản thân mình đó hả? Dạ, em cũng không thích người phụ nữ là quá mít ướt điệu đà. Dạ. Không thích điệu đà quá. Dạ, em thích đơn giản thôi. Rồi. Cái điệu đó là gái ta phải điệu chứ. Dạ. Điệu dễ thương chứ có gì đâu. Dạ. Điệu vừa thôi anh ạ. Hả? Điệu vừa thôi ạ. Điệu vừa thôi hả? Dạ. Hiện tại là tình hình gia đình là đang rất hối anh mà đúng không? Dạ. Có hối không? Vậy thì anh chuẩn bị kế hoạch tương lai sẵn cho cái dự định kết hôn chưa? Là ví dụ như mình kế hoạch tài chính như thế nào, nhà cửa xe cộ ra sao? Dạ thì em thì cũng mong muốn là cũng muốn lập nghiệp, cũng muốn sống ở trong miền Nam này. Dạ thì ba mẹ em thì cũng tùy thôi, nhưng là sẽ theo ý của em ạ. Dạ. Còn cái kế hoạch tương lai của anh thì như thế nào? Như Thư hỏi đó. Nếu mình ý chị Thư hỏi là nếu như lấy vợ về sẽ ở đâu? Ở và đâu làm nè, gì để phát triển kinh làm tế? gì nè để phát triển kinh tế gia đình? Dạ trước mắt thì khi còn trẻ thì em nghĩ nếu như có vợ thì sẽ tập trung làm ở Sài Gòn ạ. Thì cũng sẽ cố gắng mình làm và có thể gia đình hỗ trợ thêm thì biết đâu thì có thể mình có thể lập nghiệp ở trong miền Nam này được. Đúng rồi. Dạ. Anh thấy thế này, những chàng trai trẻ thì còn lo bay nhảy như cái độ từ 30 trở lên đó, Dạ. thì ta bắt đầu phải hướng tới một mục đích là phải có nhà. Đúng rồi. Để khi mình lấy vợ, vợ con cũng có cái chỗ dựa đó, chứ không Dạ. lẽ giờ mình không có mục đích. Biết rằng đôi khi cuộc sống nó cũng rất là khó khăn trong việc mưu sinh. Dạ. Nhưng nếu chúng ta có khát vọng á, chúng ta hướng đến điều đó thì nó sẽ thành. Còn Dạ. nếu Đúng mình
mình không hướng tới thì người phụ nữ kế bên mình cũng lo chứ. Rồi thì tôi lấy ổng tôi ở đâu, Dạ. rồi tôi lấy ổng rồi mai mốt rồi con cái sinh ra rồi lo làm sao. Em hiểu. Thành ra là mình Dạ. phải có khát vọng, mục tiêu để mình đặt ra để cho phụ nữ người ta yên tâm vậy Dạ. á. Dạ. Em biết rồi. Rồi từ nãy tới giờ em đã cố gắng moi thông tin để có thể chị nghe và đánh giá về ảnh như thế nào để mình có cái nhìn nhận tốt hơn. Dạ. Thôi bây giờ chúng ta sẽ giao lưu gia đình ha. Dạ. Hôm nay chị Nhung đi tới đây, chị đi với ai ạ? Dạ em đi với mẹ và 3 người bạn thân ạ. Đi với mẹ và 3 người bạn thân. Dạ xin chào mẹ của chị Nhung ạ. Dạ con chào cô ạ. Con mời cô. Chào cô. Cô ơi, cô thấy bên đàn trai con rể tương lai của mình như thế nào? Cô có vừa ý không? Biết. Thấy thì cũng hiền, thấy Chào cũng cô. được. Dạ. Nhưng mà để cho bé nó lựa chọn đi. Không, cô thấy sao, cô cảm nhận thế nào? Đúng rồi. Cô thấy cô cảm nhận bởi vì đây là rể tương lai của cô đó. Nếu như hai đứa nó thương nhau rồi về chung nhà đó cô, thì cô cảm nhận thế nào? Thấy cũng hiền, thấy cũng được. Dạ. Hiền cũng được hả? Rồi muốn nói gì với cô đi để cô yên tâm. Chào cô. Chào cậu. Con rất cảm ơn cô và cùng với gia đình hôm nay đã đến trường quay. Thì cũng nhờ chương trình, nhờ chị Nam Thư và anh Quyền Linh là hai MC quốc dân đã bài mối cho rất nhiều đôi thành công. Thì hôm nay con đến đây con cũng tự cho mình một cơ hội. Rất mong là tụi con sẽ có duyên và có nợ để tìm hiểu, để tiến xa. Cảm ơn cô đã đến trường quay. Em gái sao? Em gái có thể nói một vài lời nào đó? Dạ em chào mọi người trong trường quay ạ. Chào bạn trai, chào MC Hoàng Linh và chị Anh Thư. Nói chung là suy nghĩ về những cái chia sẻ của bạn trai bên đây cũng như là về các tính cách thì cũng có một vài điểm tương đồng với bạn Nhung. Nhưng mà bạn em á, là một người rất là mạnh mẽ và cầu toàn. Thì cái đó nhiều khi cũng là điểm mạnh và cũng là điểm yếu của phái nữ. Nên thứ nhất về công việc á, thì tụi em là nhân viên văn phòng. Còn anh thì công việc của anh sẽ đi nhiều. Và giống như là nó đã từng xảy ra cái việc khoảng cách. Thì từ quận 7 đến Củ Chi không xa, cũng không gần. Nhưng mà về đặc thù công việc thì em vẫn suy nghĩ là hai người nên suy nghĩ cho rõ và nếu mà mình cảm giác về cảm nhận khi mà hai người nói chuyện với nhau, mình cảm thấy là mình cần tìm hiểu thêm thì mình nên cho nhau một cơ hội, biết đâu. Tại vì thực ra tính đến thời điểm hiện tại thì cũng không còn quá trẻ để mà thử. Nên một khi mà hai bạn đến đây là hai bạn đã có suy nghĩ chín chắn và có một cái suy nghĩ là sẽ tiến xa hơn khi mà tìm được một cái đối tượng phù hợp. Thì hiện tại là có một số điểm tương đồng rồi đó. Vấn đề còn lại là bạn Nhung thử hỏi những vấn đề mình quan tâm về bạn trai hơn. Thì cảm giác là anh cũng chân thành đó, anh cũng thật thà đó. Nhưng mà quyết định cuối cùng là của Nhung. Rồi, ok. Cảm ơn người nhà của đàn gái. Xin mời đàn trai ạ, mời anh Quyền Linh. Bình, em đi với ai? Dạ, hôm nay đến trường quay thì em có đi cùng với anh Thường là anh kế nghiệp của em và em Long là đồng nghiệp ạ. Dạ. Rồi, xin mời đại diện gia đình. Dạ, trước tiên em xin chào MC Quyền Linh và chị Nam Thư. Xin chào chị cùng chơi và tất cả mọi người trong khán trường. Em là bạn và cũng là một người em đồng nghiệp trong công ty với anh Bình. Thì hôm nay em đến đây thì em gặp chị thì em thấy chị cũng là một người phụ nữ của gia đình và có thể bù đắp một phần thiếu sót của anh Bình, có nghĩa là về phần công việc gia đình thì anh Bình cũng không có chu đáo, nhưng mà trong công việc thì anh Bình rất là tận tâm và làm việc rất có trách nhiệm, gọn gàng và ảnh không rượu bia hút thuốc, đó là một điểm mạnh của ảnh. Thì em nghĩ là anh chị nên cho nhau một cơ hội để mình có thể tìm hiểu sâu hơn. Rồi, cảm ơn đại diện hai gia đình. Anh thấy rằng ở bên đàn gái cũng rất là gọi là một người phụ nữ hiện đại đó. Một người cũng có chiều sâu trong cuộc sống, cũng có gọi là quan tâm đến gia đình và đang hướng tới mục đích là có gia đình. Còn bên đàn trai á thì thấy một cái chàng trai cũng rất là
thật sự nói rất cũng sỏi đời đó, người ta gọi là sỏi đời, tức là vững chãi trên cái bước đường đời đó. Dạ. Có thể xoay sở cuộc sống, có thể tạo nên sự bình yên và có thể là một chỗ dựa cho người phụ nữ. Dạ. Và em ở trong đàn trai có một cái sự chân thật rất là rõ ràng. Đấy cái đánh giá của anh. Còn bây giờ thì mình cộng tất cả mọi đánh giá và mọi góp ý lại, chúng ta sẽ gặp nhau Dạ. để quyết định do hai bạn nha. Rồi bắt đầu mở rào. Không gian này là của các bạn đó. Bắt đầu đi Bình. Bạn ấy tên là Nhung. Dạ. Chào em. Dạ, chào anh ạ. Hôm nay em đến đây có món quà tặng anh ạ. Chúng ta có thể mở quà ra được không? Đúng rồi. Dạ được ạ. Mở đi Bình. Mình hãy quan tâm đến cái món quà của người tặng mình đó là gì. Lấy ra đi Bình. Lấy ra luôn. Anh có thể lấy ra cho khán giả cùng xem ạ. Cái gì mà cảm giác hồi hộp quá vậy? Lấy ra đi Bình. Lấy ra ạ. Chỉ có một chiếc thôi anh ạ. Lấy ra. Lấy ra đi anh, lấy ra đi. Em cảm nhận thế nào về cái chiếc dép đó? Chứ anh thấy có ý nghĩa đó. Trước khi em chia sẻ về ý nghĩa của món quà em mang đến đây thì anh nhìn món quà anh cảm nhận được ý nghĩa của nó như thế nào ạ? Cảm ơn em đã đến với chương trình. Cảm ơn em đã tặng anh món quà. Thì nó chỉ là một đôi dép bình thường, đơn giản nhưng mà nó sẽ ý nghĩa và là một kỷ niệm với anh. Dạ đúng rồi, như anh nói là nó là một món quà rất là bình thường nhưng mà nó có một cái ý nghĩa rất là sâu sắc. Ý nghĩa sâu sắc lắm đấy. Theo em, thứ nhất là như quan niệm của người xưa thì khi mà một người con trai và người con gái quen với nhau, mình tặng một đôi giày hoặc đôi dép thì người đó sẽ đi mất. Nhưng bây giờ hôm nay em tặng một chiếc thôi, thì cho dù kết quả hôm nay như thế nào, anh có bấm nút chọn em, thì nếu mà được món quà trọn vẹn ý nghĩa hơn thì anh sẽ nhận được phần còn lại. Với lại là vì sao em không chọn đôi giày mà em chọn đôi dép? Tại vì khi mà dép nó thể hiện cho cái sự thoải mái, thì em muốn là cái mối quan hệ của chúng ta bắt đầu một cách thoải mái nhất. Cảm ơn. Hãy bằng mọi giá lấy một chiếc dép, tìm một chiếc dép còn lại nhá. Dạ. Hãy về vào Google đọc bài thơ Đôi dép, bạn sẽ hiểu ý nghĩa của nó rất là hay. Và chiếc dép này nếu như nó được dép tổ ong thì hay nữa. Dạ để em mua đôi khác tặng anh ạ. Rồi bây giờ hai bạn mình nói về cảm nhận của nhau khi gặp nhau, rồi mình sẽ tính chuyện hẹn hò như thế nào, tương lai làm sao, rồi con cái. Dạ. Xin mời ạ. Anh hỏi trước đi ạ. Trong cái quan niệm về tình yêu thì em nghĩ thế nào? Thì như em trải qua 2 mối tình, nhưng mà có một mối tình là em yêu xa. Thì nói chung là về kinh nghiệm tình trường thì không có nhiều, nhưng mà quan niệm của em là khi mà hai người đã quen với nhau, đến với nhau thì chân thành, chung thủy và cố gắng mình bù đắp cho những thiếu sót của nhau. Còn suy nghĩ của anh thì trong tình yêu thì không hoàn hảo. Khi yêu chỉ cần chân tình. Thật ra thì cái chuyện hôn nhân ấy, thì anh nghĩ rằng là chuyện tình cảm thì anh nghĩ rằng là nó đến với nhau từ sự chân thành. Còn trong hôn nhân thì anh nghĩ chất xúc tác rất quan trọng nhất cần trong một hôn nhân đẹp đó là sự chung thủy. Thì qua tiếp xúc, trò chuyện và nhìn nhận thoáng qua thì anh thấy em là người phụ nữ của gia đình. Cảm và ơn mẫu anh. người phụ nữ truyền thống. Cảm ơn anh. Dạ, với lại như hồi nãy nghe chia sẻ thì thứ nhất là do tính chất công việc giống như bạn em đã nói, và anh cũng đã có một kinh nghiệm, một trường hợp xảy ra tương tự là do khoảng cách nên dẫn đến là chia tay. Thì anh suy nghĩ nếu mà chúng ta bắt đầu một mối quan hệ và cái khoảng cách địa lý của chúng ta như vậy thì anh thấy khó khăn như thế nào? Và anh có cảm thấy là giữa chúng ta có thể tiếp tục tìm hiểu nhau sau chương trình này, đi sâu hơn nữa và sau này có một cái kết cục viên mãn? Trong suy nghĩ của riêng anh thì là ngày hôm nay được gặp em ở chương trình, là những giây phút này với anh cũng thấy là rất chi là đẹp, một kỷ niệm đẹp, sâu sắc và đáng nhớ trong cuộc đời. Nếu chúng ta mà không thành sau chương trình không thành bạn đời
hoặc là thì chúng ta có thể là bạn hiền là tri kỷ. Dạ. Và cũng là rất chi là may mắn và vui mừng vì có chương trình. Dạ. Mình có thêm được một cái bạn. Dạ. Và có một điểm nữa là do đặc thù công việc nên tụi em cũng không sử dụng được internet, kể cả điện thoại smartphone. Thì nếu giả sử như em với anh quen nhau thì kể cả trong giờ làm việc, trừ giờ ăn cơm trưa thôi, thì em có thể liên lạc với anh. Thì có như là nó hạn chế cái thời gian mình tiếp xúc gặp nhau nhiều hơn. Thì thường là em chỉ rảnh thời gian vào buổi tối. Thì anh thấy điều đó nó cũng có một cái trở ngại hoặc là khó khăn cho chúng ta bắt đầu một mối quan hệ mới không ạ? Anh thấy cái đó thì cũng không có gì là khó khăn cả. Dạ. Đấy, bình thường. Nhưng mà cho em hỏi một xíu là thường người ta hay nói là tài xế rất là trăng hoa. Thì anh như thế nào ạ? Suy nghĩ của anh thì nghề nào cũng vậy thôi. Nghề nào cái quan trọng nhất là tâm tính. Tâm tính là nhân phẩm của mỗi một người. Chứ không cứ gì là cứ là tài xế, là lái xe là sẽ đa tình, sẽ phong lưu. Em hy vọng là như vậy ạ. Cái này cũng tội nghiệp cho tài xế, anh cũng binh tài xế chút xíu. Dạ. Mang tiếng tài xế ngày xưa là đi đường dài, đi cả tháng 2 tháng thì đến đâu người ta buồn, người ta ghé chơi một chút rồi người ta có tình cảm. Còn bây giờ tài xế chạy đâu có đâu đi 1 tháng đâu, đi suốt lái còn không nổi nên lấy đâu có thời gian mà quan tâm tới một người khác. Đặc biệt là tài xế này, tài xế lái ở thành phố, lái cho sếp không mà sao nói chuyện với ai đâu mà cua ai. Thành ra cái quan điểm ngày xưa tài xế trăng hoa thì cũng tội nghiệp cho các anh, phải không? Giờ nó thay đổi rồi. Đúng rồi. Giờ khó lắm chứ không phải như ngày xưa dụ được đâu. Tới với chương trình thì cả hai bạn có một món quà tinh thần nào muốn tặng cho nhau hay không? Hả chị Nhung? Dạ. Hát một bài. Dạ em hát một đoạn ạ. Rồi mời Nhung. Hò ơi, ơi ơi hò ơi, hò ơi, ơi ơi hò ơi, về Củ Chi. Xin lỗi, em ngừng tới đây được rồi ạ. Và chấm như thế nào thì em sẽ tiết lộ sau ạ. Giọng hay đó. Bây giờ á, chúng ta trò chuyện cũng đã lâu rồi. Dạ. Mình đã nghe rất nhiều cái ý kiến xung quanh, từ người thân, từ anh, từ Nam Thư này kia rồi. Dạ. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại. Hai bạn nào tiến tới đi. Tiến tới. Chúng ta hãy nắm tay nhau. Nắm đi. Để xem có một chút gì đó. Nắm hai tay luôn. Đúng rồi. Phải thật thoải mái trong này. Coi chúng ta chỉ là những người bạn đi. Chúng ta cảm nhận từ lúc nói chuyện cho lúc nắm tay, để xem có hơi ấm nó có hợp với nhau hay không. Và trong giây phút này, các bạn suy nghĩ điều gì về người đối diện, hãy nói cho nhau biết. Nắm cái gì đây? Run quá. Run gì thế nè? Hai cái tay nó phải thế này đấy. Đó. Chứ ai để con gái nắm tay con trai ha? Chắc tại lâu quá. Chúng tôi muốn tạo tất cả mọi điều kiện để các bạn có thể hiểu nhau nhiều hơn ha. Rồi hãy nhìn nhau và nói cái gì đó. Mình suy nghĩ điều gì đó. Hiện nay mình suy nghĩ điều gì trong lòng của mình, có nói thật ra, nói cho nhau đi. Nói đi. Bất cứ cái gì. Thật ra thì em nghĩ là đến với chương trình này cũng như là gặp anh là một cái duyên. Tại thật ra trước đây là chương trình có mời em phỏng vấn đi casting rất là nhiều lần và em đã từ chối đúng 3 lần. Và lần cuối cùng là em quyết định đi. Thì em nghĩ là đến đây cũng đã là một cái duyên rồi, gặp anh cũng là một cái duyên. Còn nợ thì không biết như thế nào. Đúng thì rồi. sau này sẽ biết. Còn em? Dạ. Còn em thì cảm xúc của em như này thì em thấy vui, mừng vì đã được gặp Nhung và đã tự cho mình một cơ hội để đến với chương trình để tìm một người yêu thương. Khó nói quá anh. Nói chung những cái cảm xúc hiện nay nó lẫn lộn với nhau. Dạ. Rất là khó nói. Em nghĩ là nếu mà khó nói quá thì thôi để nút bấm nói vậy. Đúng rồi. Em đồng ý. Nút bấm sẽ nói lên tất cả mọi thứ. Nếu có nợ chúng ta gặp nhau, không có nợ thì chúng ta sẽ nợ người khác. Không sao cả, quan trọng vẫn là thật nhất con tim mình có thể. Ha. Cô ấy, anh ấy đã nhớ em là tên Nhung. Nhung có nhớ anh ấy tên gì không? Dạ, tên Bình. Đúng rồi, Bình Nhung. Tức là cái bình đựng hồng nhung. Rồi bây giờ về Bình vị mời trí Nhung. các bạn. Chúng ta sẽ về ghế để chúng ta tiến hành bấm nút nha.
rất nhẹ nhàng, rất dễ thương. Hai người cũng đã từng trải, hai người cũng đã am hiểu về cuộc sống thế nào. Hai người đủ sức để cảm nhận xem đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Xin mời hai anh chị đặt tay vào nút bấm. Đây là lúc kiểm tra lại con tim mình. Như anh Quyền Linh nói, hãy hỏi cảm xúc của chính mình, đây thật sự có phải là một nửa mà mình tìm kiếm hay không. Nếu đúng, đừng ngần ngại, hãy bấm nút cho nhau cơ hội. Còn nếu không phải thì chẳng sao cả. Ở ngoài kia khán giả đang xem truyền hình sẽ có hàng trăm hàng vạn người sẽ bấm nút cho các anh chị. Các anh chị sẵn sàng nha. Dạ. 3 2 1. Hết thời gian. Rồi. Em bấm không được. Em có bấm mà bấm không được. Có. Mời chị. Rồi, như vậy là một chút nuối tiếc. Bình, em hãy cho mọi người biết được suy nghĩ của em, tại sao em là không bấm. Dạ. Trước tiên thì cho em xin lỗi cô, gia đình và xin lỗi bạn Nhung. Và cũng mong quý vị khán giả đang có mặt trường quay thông cảm. Cảm xúc thì tình yêu nó phải có cảm xúc thật. Dạ, thì em biết được bạn gái bên này thì có nhiều điểm là em rất mong muốn có một bạn gái, một bạn đời như vậy. Nhưng em cảm nhận là trái tim mình chưa thật sự rung động. Và em muốn bạn sẽ tìm một người bạn trai khác phù hợp hơn. Dạ. Chúng ta phải sống thật bằng cái cảm xúc của mình. Chúng tôi khuyên người bấm, người chơi như thế không dối lòng mình, bởi đây là cơ hội. Và không sao cả, đây cũng là cơ hội cho Nhung. Rất nhiều chàng trai đang theo dõi truyền hình có thể liên hệ với chúng tôi để bấm nút cho Nhung. Rất nhiều cô gái cũng đang theo dõi truyền hình sẽ liên hệ với chúng tôi để bấm nút cho Bình. Chúng ta không lo lắng điều đó. Đến đây là chúng ta đã cho cơ hội và mở lòng mình. Vấn đề là hai người chưa phù hợp với nhau, vẫn chưa có nợ với nhau, vẫn giữ kỷ niệm của chính mình nha. Dạ, cảm ơn và chị. đây coi như là một món quà kỷ niệm của cả hai anh chị. Chúng ta không làm người yêu thì chúng ta sẽ làm bạn. Là bạn. Dạ. Chiếc dép này vẫn còn thiếu một chiếc nữa, Bình vẫn đi tìm nhá. Dạ. Lúc nào tìm có liên lạc với Nhung để Nhung gọi là có thể vui giùm cho bạn. Dạ. Nhung cũng vậy, lúc nào tìm một nửa yêu thương của mình cũng có thể liên lạc với Bình. Dạ. Chúng ta xem như những người bạn đã có cơ hội, một kỷ niệm rất là vui. Dạ. Đây, giữ lấy, trân trọng chiếc dép đó nha. Dạ. Cảm ơn anh. Mọi người sẽ nhận được một phần quà của Vinalatex, một cái cặp gối của cao su Vinalatex. Và đây là một phần quà đến từ thương hiệu Akino, sản phẩm công nghệ dành cho gia đình Việt. Mỗi anh chị một phần quà là một chiếc nồi cơm điện trị giá 350.000 đồng ạ. Tình yêu đôi khi nó cũng đắng như những cái thanh sô cô la, một chút đắng một chút ngọt. Và các bạn hãy đi tìm những cái vị đó, những hương vị đó để cho cuộc sống nó thú vị hơn. Những thanh sô cô la ngọt ngào này nó sẽ làm hành trang cho các bạn với những tình yêu đang chờ các bạn ở phía trước. Chúc các bạn sớm tìm một nửa yêu thương của mình nha. Chúc mọi người hạnh phúc, bình an và thành công trong cuộc sống. Dạ. Cảm ơn anh chị Chào đã anh chị. đến tham gia chương trình.